Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Rồi, như các anh chị cũng biết rồi đó. Bây giờ thì anh Khương Dừa cũng đã lên tiếng rồi các anh chị. Trong cái tờ báo Thanh Niên vừa rồi, các bài viết thì đã phỏng vấn anh Khương Dừa liên hệ trực tiếp về cái vụ lùm xùm. Lùm xùm là bên Điền Quân có cắt chương trình hay không cắt chương trình anh chị. Chúng ta đang bị đẩy vào chúng ta đã bị cái thuyết âm mưu nó đẩy vào cái việc mà Điền Quân. Tại vì ai cũng nghĩ Điền Quân là cái người mà phải là quyết định là cắt hay không cắt chương trình. Đó, vậy cho nên là lý do vì sao chúng ta nghĩ vậy. Thì như Phát Huy hôm trước, video trước Phát Huy có chia sẻ rồi. Cái vụ việc này á là bên Điền Quân chỉ là người sản xuất chương trình, là người ký kết với chương trình. Bên Điền Quân không phải là công ty, là không phải là thuộc về HTV các anh chị. Đây là một công ty giải trí truyền thông mà chuyên làm các cái vấn đề cung cấp về giải trí truyền thông. Nhưng mà bên Điện Quân sẽ không được phát lên các cái kênh của nhà đài nếu mà không được ký kết. Vậy thì bây giờ bên Điện Quân là gì một chút xíu, bây giờ mình nói nhỏ chút xíu thôi để mình biết được là thực hư cái việc mà bên Điện Quân tại sao nói rằng là cái này đâu phải chỉ trách nhiệm của chúng tôi. Thì như thế này các anh chị, hồi trước kia với cái sự phát triển mà chưa có sự phát triển của truyền hình cáp, truyền hình kỹ thuật số, thì cái việc mà sản xuất chương trình á là con chào Comop Channel rồi các cái kiểu các anh chị ha, các cái cách mà nhà đài sản xuất chương trình là gọi là từ A đến Z hết, nó nằm gói gọn trong cái người của nhà đài. Có nghĩa là nhà đài sẽ chịu trách nhiệm là sẽ có ekip về đạo diễn chương trình, rồi bộ phận chương trình, rồi cái bên đạo diễn, rồi đi quay, rồi lên chương trình, lên từ A tới Z hết, và nhà đài sẽ làm trách nhiệm phát sóng luôn các anh chị. Vậy cho nên nó xây dựng ra một cái việc mà một hệ thống nó lùm cùm, vì nó phải lại sản xuất công việc từ A tới Z luôn cho đến khi phát sóng. Đó, thì đó là trước kia. Nhưng mà sau khi mà cái kỹ thuật số phát triển rồi, các anh chị còn nhớ không, là bây giờ là các anh chị có thể mở coi tivi 24/4 không có dừng, 24/4 trên dừng. Còn hồi xưa trước kia Phát Huy có nhớ là mỗi lần muốn coi tivi á thì phải cái thời mà khoảng năm 86, 82, 86 hồi đó nhà Phát Huy có tivi rồi, thì có thể coi là chỉ có được vài ngày trong tuần, và bắt đầu là từ 7 giờ tối. Hồi đó mình chỉ có thích coi hồi nhỏ mà, chỉ thích coi chương trình những bông hoa nhỏ đó. Đó, những bông hoa nhỏ đó, cái chương trình đó các anh chị. Và đương nhiên chị cũng chỉ coi là mấy hoạt hình như Hãy Đợi Đấy rồi thôi, chứ không có, chỉ có 15 phút hoạt hình thôi các anh chị. Còn thường thường là tới 9 giờ là hết rồi. Đó, và thường thường chỉ có ngày thứ bảy là chiếu được cải lương. Đó là cái thời điểm đó, cho nên là cái chương trình nó rất là hạn hẹp, và chỉ có một đài truyền hình thôi, còn đài truyền hình địa phương không có. Sau một thời gian, sau năm 86 là mình bao cấp, thì bắt đầu là các cái tỉnh tự động mà gọi là tự thông vận động các anh chị, thì là mới có những cái đài truyền hình của tỉnh, đài truyền hình quốc gia đó. Rồi bắt đầu thời điểm đó thì nó lên lần cho tới khoảng năm 2005 bắt đầu có truyền hình cáp. Thì lúc đó chúng ta đã thấy cái sự thay đổi, nhu cầu phát sóng nhiều hơn. Mà nếu mà để một cái bộ phận như vậy mà để làm việc thì quá tải và không đủ người. Mà nếu mà để nuôi quân đó các anh chị, thì nhà đài cũng không chịu nổi, bởi vì cái thời lượng yêu cầu quá nhiều. Và đương nhiên anh chị thấy nè, HTV có một đài bây giờ, HTV cho tới HTV9, HTV12, rồi VTC, rồi kỹ thuật số, rồi truyền hình đất, rồi đủ thứ cách kênh. Cho
Cho nên nếu mà với cái dạng mà sản xuất như vậy thì cái việc mà anh ôm xô hết từ khâu A cho tới khâu Z là cỡ như là xong. Vậy cho nên mới có những cái nhu cầu phát triển của gọi là công ty trách nhiệm hữu hạn ra đời. Và lúc đó là họ sẽ làm cái mảng, họ chịu trách nhiệm về cái mảng sản xuất chương trình, còn họ sẽ cung cấp cái chương trình đó cho nhà đài. Và nhà đài chỉ có công việc là họ thu tóm lại, họ chỉ còn những bộ phận rất cơ bản thôi các anh chị ha, bộ phận rất cơ bản thôi để mà họ làm chuyên cái ngành của họ. Với lại là họ với cái sự phát triển bây giờ của công nghệ số rồi, mà nếu mà họ càng nuôi quân nhiều, càng nhiều thì nhà đài sẽ không đủ chi phí. Đó là lý do tại sao mà họ sẽ thâu tóm lại. Và đương nhiên họ sẽ thay vì đó họ nuôi quân thì họ trả một cái ekip như vậy cho một cái công ty họ làm. Đó, công ty đã nhận là làm như vậy thì sẽ khỏe hơn rất là nhiều. Họ đẩy cái việc mà quản lý và nội dung, sản xuất chương trình nội dung cũng như ấy, họ chỉ việc là người chọn lọc. Và cho nên đó là lý do vì sao mà mới có những công ty media truyền thông ra đời. Trong đó các anh chị có thấy họ có Cát Tiên Sa rồi nè các anh chị, Cát Tiên Sa rồi Điền Quân rồi một số công ty khác mà Pháp Huy biết đó. Thì những cái chương trình đó anh chị thấy bây giờ lần lần sẽ có những công trình chương trình, những cái công ty truyền thông media họ chuyên làm sản xuất đó, rồi họ sẽ cung cấp cho nhà đài. Đó là lý do vì sao mà bây giờ chúng ta thấy là Điền Quân là người lo cái trách nhiệm sản xuất về chương trình game show. Họ ghi hình, họ làm gì bất kể ABCZ đó, chỉ việc đưa cho HTV sẽ cung cấp cái HTV về chiếu sóng. Vậy cho nên hôm nay anh Khương vừa có nói rõ ràng các anh chị là Điền Quân chỉ có đưa cái nội dung thôi, còn chuyện mà cắt sóng hay không cắt sóng hoặc giải thích cũng phải có chịu trách nhiệm đưa thông tin đó. Và cũng đơn vị này sẽ chịu đưa thông tin ra vì sao cắt, vì do không gì đó, thì đó là do HTV chứ không phải là Điền Quân nữa các anh chị. Điền Quân đã chỉ là người chịu trách nhiệm về sản xuất chương trình thôi, đó là công ty sản xuất chương trình thôi. Thì cái này cũng giống như ý của ngày hôm qua Pháp Huy có nói với các anh chị đó. Ngày hôm qua Pháp Huy có nói với các anh chị là Điền Quân là một công ty giải trí chuyên về sản xuất sự kiện, cho nên nếu mà có thì HTV, đúng không? Tôi có nói là cả HTV sẽ là cùng kết hợp với Điền Quân sẽ coi thử như thế nào, và chịu trách nhiệm chính là HTV sẽ đưa ra cái thông báo. Và đương nhiên vì vậy nên Pháp Huy mới nói là nếu mà khuyên Điền Quân nó có làm, nó có đưa ra một thông báo nữa thì đó là những cái kênh của anh Điền Quân, bên Điền Quân chẳng hạn như trên kênh của anh Khương Dừa nè, hay trên kênh của anh Coleman nè, đó anh đó anh Bửu Điền đó, thì họ sẽ đưa cái thông tin lên đó, cũng là một cái kênh là gọi là để nói về cái thông tin liên quan đến việc có các cái không chương trình đó. Đó. Còn bây giờ sao lại có thuyết âm mưu ở ngày 13 tháng 1 các anh chị? Ở đây á, mình cứ tưởng là rồi, xin chào Phương Lê, chào Hùng Pram ha. Ở đây mình cứ tưởng là có rất nhiều anh chị yêu mến cộng Tỉnh Thất Bồng Lai rồi đủ thứ hết. Thì ngày 13 này không có cái gì hết các anh chị về mặt truyền thông ha các anh chị. Anh chị đi tìm hết tất cả thông tin, Phơi cũng soạt hết tất cả các thông tin, toàn là xạo không các anh chị, không thấy cái gì thông tin chính thống đưa ra ha. Là trước tiên là không có phiên tòa nào hết, và đương nhiên không có phiên tòa nào thì chắc chắn cái ngày 13 này nếu mà có chỉ là những cái gọi là gì, quyết định của bên công an có điều tra hay không, bên điều tra có bắt đầu khởi tố sự kiện hay không, sự việc hay không, hay là có bắt tạm giam người hay không, đưa ra quyết định hay không đó. Thì vậy tại sao lại có những người nói là hôm nay là ngày xét xử của tòa án, và đưa ra nghi tòa án luôn các anh chị, đưa ra hình tòa rồi ghê gớm lắm. Vô rút cuộc cái đọc không có gì hết các anh chị ha. Thì nếu các anh chị không tin thì các anh chị có thể search trên mạng tìm coi thử hôm nay có phiên tòa nào diễn ra xử vụ 50 người không. Theo các anh chị đó là 50 người á.
Đó, 50 người bay vô thiền am, đập phá, đánh người. Thì thử trên hệ thống có không các anh chị? Không có. Nếu mà có phiên tòa là sẽ có báo chí đưa tin liền các anh chị, an tâm đi ha. Báo chí là người đưa nhanh nhất, là người đưa trước nhất, nhưng mà không có cái báo chí này đưa hết. Thì rõ ràng là ở đây các anh chị có thấy một thuyết âm mưu không? Âm mưu họ lợi dụng, họ biết rằng có một số anh chị rất khao khát khao khát cái việc mà năm chú năm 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 cái việc mà ở tỉnh thất Bồng Lai đang là một câu hỏi rất lớn đó. Họ muốn rằng là đúng rồi, vì nghe nói đó cho nên là mọi người muốn tạo ra một cái dư luận các anh chị. Đây là theo pháp quy, đó là một dạng thuyết âm mưu rất hay. Họ muốn cái thông tin. Bây giờ này họ đưa ra một cái giả thuyết như vậy để cho các anh chị mình lao vô. Mình lao vô. Tôi nghe trên mạng nói nghe như thật các anh chị. Những người mà vốn dĩ họ đang đứng về tỉnh thất Bồng Lai đó, chẳng hạn như cái chị gì ở bên Nhật gì đó, nói như thật cái mình có thông tin rồi, mình có thông tin liên lạc rồi, là ngày mai này ngày xét xử rồi, tin vui rồi, ai cũng nói tin vui hết, cho nên là những người mà cộng đồng mạng sẽ lao vô các anh chị, họ đi tìm, họ lục nát lên hết. Thế là họ tạo ra một cái luồng sống về tự nhiên có ngày mai là ngày phiên tòa xét xử. Không tin các anh chị cứ gõ trở thành một cái từ khóa, gọi là từ khóa trend trên mạng bây giờ. Đó là cái vụ ngày vụ xét xử vì tòa sẽ có phiên tòa xét xử 50 người, gọi là cái cụm từ luôn, 50 người quậy phá tỉnh thất Bồng Lai đó. Không tin các anh chị search lên coi, nó trở thành một cái trend đó. Và đương nhiên họ đang kéo một cái luồng dư luận đi về cái việc đó. Vậy sau cái thuyết này, sau cái vấn đề này là gì? Theo anh chị, sau cái vấn đề này là gì? Mình lên mình nói quá trời rồi, nó không có đâu. Nhưng rất nhiều người vô nói là có, rồi khẳng định tùm lum hết. Rồi có rất nhiều anh chị còn nói mình là ba phải đó. Nói chung là cũng nhận gạch đá tùm lum hết các anh chị. Nhưng mà mình biết rằng là tại vì mình có những cái người bạn là luật sư, và đương nhiên họ sẽ biết cái gì cho cái vụ mà luật tố tụng hình sự thì họ nắm như lòng bàn tay các anh chị đó. Thì họ nói rằng là dễ dầu gì đó. Thì như vậy luật sư nói mình tin thì tin ai đó các anh chị, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là và ngày hôm nay, thực tế cả ngày hôm nay mình đợi cho tới là qua ngày rồi 14 rồi các anh chị, có ai bị xét xử không? Không. Và nếu mà có ngày hôm nay là cũng chỉ là gì? Cũng chỉ là công an điều tra có một cái kết luận nào đó đỡ gửi ra bên kiểm soát thôi. Và đương nhiên cái kết luận này không thể công bố. Họ chỉ đưa một số. Nếu mà có các anh chị thì chỉ có cơ quan báo chí đến yêu cầu bên công an điều tra. Bên công an điều tra sẽ đưa ra văn bản đàng hoàng, và dựa trên văn bản đó báo chí mới đưa thông tin. Đó là quy trình đó các anh chị, chứ không thì thôi là không được đâu. Bên công an mà không có văn bản thì đố mà bên báo chí họ dám đăng, bởi vì họ đâu có cơ sở gì đâu họ đăng. Mà họ đăng như vậy là họ lại tạo ra một cái trào lưu dư luận không đúng đó. Cho nên là không có cơ quan báo chí nào hôm nay có đăng đâu, có tìm thấy cái quan tòa này xử đâu. Vậy mà anh chị lên Hà Rầm, lên cả kênh YouTube coi. Và những người đó họ thật sự là họ đang có dùng một cái thuyết âm mưu đây. Ở đây họ biết làm gì không? Theo pháp quy thì họ dùng cái này để gây áp lực, và để đánh vào cái việc mà theo pháp quy thì liên quan tới cái vụ mà cơ quan nào sao không làm nhanh đi đó.
Nếu mà đưa cái thông tin, những thông tin mà ở phía sau này mà ra trước, mà những thông tin kia chưa được làm rõ, thì rõ ràng họ đang làm một cái bài toán lật ngược lên đó. Cho nên họ buộc cái thế này là cái thế mà khiến những cơ quan chức năng phải làm theo một cái yêu cầu của họ, đó là phải đưa thông tin cái vụ xét xử cái lên trước. Đó, nhưng mà thật sự cái đó là cái điều mà không đúng, vì cơ quan pháp luật họ phải làm theo đúng quy trình các anh chị, và phải xem xét thử các sự việc có xảy ra, nhưng mà vụ việc nào mang ảnh hưởng lớn đến nhà nước, ảnh hưởng đến xã hội, làm mất trật tự xã hội nhiều nhất, và làm mất đi cái thuần phong mỹ tục của ở tại vị trí đó của một quốc gia, thì mới đem xét xử để mà ngăn chặn kịp thời những trường hợp khác. Còn những trường hợp nhẹ hơn nữa thì cái việc đó nó sẽ xét xử, nhưng mà sẽ xét xử sau. Tùy theo, quan trọng là cái việc nào trước việc nào sau, thì thực sự bên điều tra họ cũng không có quyền quyết định, mà vấn đề ở đây là từ viện kiểm soát và tòa án đó. Thì rõ ràng như vậy, các anh chị cứ nghĩ đi, những cái việc mà xảy ra lùm xùm như đó đó, thì nếu một mặt khác á, thì cái tính chất ở tại cái việc mà đưa lên đó, nó không thực sự là một cái vấn đề nghiêm trọng đó. Cho nên bây giờ là họ muốn làm điều đó trước đó, cho nên bây giờ đưa ra cái kêu đó thôi. Nhưng mà thật sự cái đó là một cách để nó sai, một cách nó không hợp lý để mà đưa ra. Bởi vì nếu đưa ra cái thuyết đó đó, đi làm như vậy thì chỉ có những người mà cái fan hâm mộ họ sướng thôi, chứ còn mà bản chất sự việc nó cũng không bị thay đổi ha các anh chị ha. Rồi về sự thật nó cũng sẽ là sự thật, nó bị thay đổi đó. Rồi như cho thấy như thế là những người mà đang muốn đó là họ đang ở tư thế như con cá chết ngáp. Thường con cá nó dãy mạnh khi mình nó chuẩn bị chết ngáp các anh chị, cho nên nó phải vùng vẫy lên cho nó tạo ra một cái làn sóng mạnh mẽ lên, thu hút đó, cho thấy nó còn nguy cấp thôi. Cho nên là mình biết điều đó, hãy nhìn điều đó và biết liền là những người mà đang đưa những cái thông tin như vậy đó, nói ra mà thực sự là nó không có đó, mục đích là để kéo cái luồng dư luận tới quan tâm đó, để bắt buộc một ai đó phải làm cái điều theo ý họ muốn đó, chứ thực sự nó đâu có gì đâu đó. Và đương nhiên nó cũng là một cách để mà che đậy nhiều cái vấn đề khác mà bây giờ đang có khuynh hướng là chĩa mũi vào cái chỗ mà đang có khuynh hướng là mà sẽ bóc tách ra rất là nhiều vấn đề ở tại chỗ mà Thiền Am. Có hay không là có hay không có những cái vụ chẳng hạn như là những đứa bé đó có phải là thật sự hay không, là có mẹ cha hay không, cái đó là một vấn đề hay các anh chị, để coi thử là vì sao hội bảo vệ những người mẹ và trẻ em đó, họ sẽ nhảy vào, tại sao lại cướp đi cái quyền của tụi nó, cái quyền làm cha mẹ mà cướp đi các anh chị, không phải chuyện đùa đâu. Nói vậy cho đơn giản thôi chứ không phải đùa các anh chị ha. Thứ nhất, nó bị mất nhân quyền, vì như thế cả cuộc đời của nó sẽ gắn với là đứa trẻ mồ côi, nó không có cha mẹ, và tâm lý đó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nó. Anh chị hãy để những đứa nào mà cứ để ý những đứa con nào á, những đứa nào mà nó cứ ra ngoài đời xã hội, nó bị hắt hủi, rồi nó bị tùm lum hết các anh chị đó, nó bị tùm lum hết đó, nó bị kỳ thị bởi vì nó không có cha có mẹ đó. Hãy để ý những đứa mình, rồi những em bé nào mà thiếu thốn tình thương của cha mẹ đó, thường sẽ dẫn đến tệ nạn xã hội nhiều hơn những em mà có tình thương của cha mẹ đó. Rõ ràng rất là nhiều thứ các anh chị, không phải đùa đâu. Cho nên khi mà mình nói như vậy, đồng nghĩa với việc là mình tước đi cái quyền làm cha mẹ của các em đó. Nếu mà sự thật xảy ra các anh chị, bé có cha có mẹ mà nói là không đó, đó là một
không phải là chuyện đơn giản chỉ là dấu phân tích đâu, bình thường đâu các anh chị, mà các anh chị đã vô tình, thật sự là về mặt tâm lý, những người mà nói như vậy họ đã vô tình gieo trong bé một cái điều, đó là một điều khủng khiếp. Bé sẽ cảm thấy sẽ bị thiếu thốn. Tâm lý đó là người ta chứng minh rõ ràng, đó là một khoa học rồi chứ không bình thường các anh chị. Không có đứa trẻ nào mồ côi cảm thấy hạnh phúc. Nó nhìn những đứa trẻ có mồ côi, sau này nó đi học á, nó sẽ thấy nhìn đứa trẻ có mồ côi, không có mồ côi cha mẹ, tự nhiên về nó cảm thấy bị hụt hẫng. Chứ không phải đùa đâu. Những đứa nào vượt qua được thì nó mới trở thành những người tốt, nhìn nhận được vấn đề của nó trở thành người tốt. Còn những đứa mà không vượt qua được thường nó sẽ lao vào cuộc sống tội lỗi để phản đối lại cái việc nó bị đối xử bất công, nó phản ứng lại với cha mẹ nó, vì nó đã bị đẩy ra ngoài xã hội một cách không thương tiếc các anh chị. Đúng ra nó kêu tuổi như thế này nó cảm thấy nó bị áp bức, nó cảm thấy này là nó bị là tuổi như thế này đúng ra tôi phải ở trong vòng tay cha mẹ, tại sao cha mẹ nó bỏ đi để cho nó phải đi ở nhờ người này ở nhờ người kia. Và đương nhiên điều đó đã khiến cái tâm lý đó khủng khiếp lắm. Nếu những đứa trẻ đó sau này lớn lên, nó mang một cái gọi là vết sẹo tình thương, và đương nhiên một mặc cảm là những đứa trẻ mồ côi. Không phải chuyện đùa đâu các anh chị. Đó. Mình tưởng nó rất bình thường, nhưng nếu anh chị có thống kê về môn xã hội học, các anh chị sẽ biết về mặt xã hội học, những bé nào mà tuổi thơ chẳng hạn như là, ngay cả có vấn đề này không phải ở Việt Nam đâu các anh chị, những thống kê này đã xuất hiện những nước tư bản rất lâu rồi. Chẳng hạn như là những trẻ, anh chị có thấy không, bây giờ ở Mỹ đó, các cái phim mà ở trong trại trẻ tớ bần đó, những đứa nào không có cha mẹ là sẽ đẩy vào đó. Và đương nhiên những đứa đó nó sẽ là những đứa gọi là gì, nó lọt ra bên ngoài xã hội, nó khủng khiếp lắm các anh chị. Những đứa thường là tạo ra một cái tệ nạn xã hội nhiều hơn là thành phần tốt cho xã hội đó. Và đương nhiên ở dưới đó nữa, những em bé đó là tệ nạn nhân của những cái vấn đề buôn bán đó. Các anh chị không cần chi phải nói, các anh chị có phim đó, phim Mỹ đó các anh chị, có phim Mỹ đi, vấn đề tâm lý xã hội đó. Những đứa đó trong trại trẻ mồ côi tớ bần thì sẽ có những người họ đến, một là họ xin, nhưng mà họ đến có những người sẽ quy tụ rất nhiều trẻ, để ở đâu là họ về họ luyện. Các chị thấy không, nó đi đã bắt những đứa nào trong cái trại trẻ đó, nó về nó đưa vô một tới nó luyện. Có phim 3X đồ, 2-3X đồ các anh chị, luyện là những sát thủ đó. Tại vì trong đầu nó sẽ còn không có gì, đó là sự trả thù cộng đồng thôi. Vì nó là được bị đẩy, nó là những người bị đẩy ra bên ngoài xã hội. Nó công nhận là nó bị đẩy trong ngoài xã hội vì nó vừa sinh ra đã mất quyền lợi của một đứa bé, cho nên nó ở trại tớ bần đó. Cho nên là nó vì vậy nên nó thường những cái tâm lý là tâm lý trả thù và tâm lý mặc cảm, luôn áp chạy nó tụi nhỏ ở dưới. Nếu anh chị không tin thì anh chị cứ vào Năm Chú Tiểu, khi mà có một cái video mà Phát Huy thấy coi đau lòng lắm. Các cháu nói bé Anh Tâm là bé Tâm vậy đó, nói là mẹ con được nói là mẹ con ở trên trời rồi, mẹ con ở trên trời rồi, có nghĩa là nói là mẹ không có mẹ đó. Và đương nhiên nó được hiểu mẹ nó đang ở trên trời đó. Rồi nhưng mà các bạn không có một cô, các bạn có một cô nhưng mà để tiết lộ là con có mẹ nên con không có vui, con có buồn. Rồi chọc cái hỏi con mẹ đâu, mẹ con ở trên, con được nói là mẹ con ở trên trời. Nó con có mẹ nhưng mà mẹ con ở trên trời đó. Trong đó là tự nhiên thôi, mình nhìn như vậy thì rõ ràng. Rồi anh chị cứ lấy những cái thống kê xã hội. Còn anh chị có thể, những anh chị nào mà yêu mến, cứ yêu mến những các em mồ côi, anh chị cứ đến các trại trẻ mồ côi khác, hãy coi thử những người mà quản lý ở đó, họ vô cùng đau khổ các anh chị, chứ không phải là những em đó đâu. Họ cảm thấy chịu không nổi, nhưng vì tình thương với các em đó. Nhưng mà tình thương nó cũng không thể nào bù hết được
cái việc mà các em thiếu thốn tình thương cha mẹ. Vậy cho nên là bây giờ nếu ở chỗ đó đang có vấn đề về vấn đề xác định về vấn đề nguồn gốc, thì cái đó là một điều mà phải nói rằng là một màn kịch nếu xảy ra các anh chị, mà đúng như những gì mà hôm vừa rồi các anh chị đã thấy báo tòa án công lý của bên tòa án nhân dân tối cao đã đăng một bài đó, nếu đó là sự thật thì tội này về mặt lương tâm nó khủng khiếp lắm các anh chị, nó khủng khiếp lắm các anh chị, không phải đùa ha. Chưa kể là cái chuyện mà từ khước con mình hay là cái gì đó, có thể là ở mình không biết nội tình được cho nên mình không thể nói, nhưng mà về nếu theo những cái gì mà bên một tờ báo của một tòa thuộc về cơ quan tòa án nhân dân tối cao đã đưa, mà sự đó là sự thật, thì nó là một điều không thể tha thứ được các anh chị. Vì chính những người mà làm điều đó là đã đẩy 5 đứa bé đó vào những cái điều mà khủng khiếp, chuẩn bị tuổi trẻ các em nó qua. Bây giờ nó 3 tuổi, 5 tuổi, nó chưa ý thức được, 6 tuổi, 7 tuổi. 7 tuổi nó bắt đầu ý thức được các anh chị. 7 tuổi nó bắt đầu ý thức được, hình thành được sự ý thức và bắt đầu có suy luận. Rồi chưa kể nha, các em được đi học á, điều gì sẽ xảy ra? Mình biết con không được các bạn chơi chung đâu. Những đứa nào mà mồ côi cha mẹ sẽ bị tách ly với các anh chị. Tự những đứa nhỏ nó làm cho con, nó không chơi với những đứa đó. Đó. Bởi vì nói chung là tụi nó ganh tị nhau. Những đứa đó tại tụi nhỏ nó không được. Không thấy sự hôm nay đã nói rồi. Các anh chị đã bị một thuyết âm mưu dẫn vào. Những người được xem là gì ủng hộ Tỉnh Thất Online đó, là những người đó thật sự là đã dùng cộng đồng mạng để mà làm những điều khác, mà đẩy các anh chị vào cái chỗ đó. Cho nên mà các anh chị không biết thì các anh chị phải theo, các anh chị ráng chịu chứ sao bây giờ, đúng không? Hôm nay làm gì có đâu mà mình nhìn qua mình nói chắc rồi mà chị không tin. Hôm nay không có đâu. Tối hôm ngày 12 mình đã nói một video, mình đã nói rồi các anh chị, và phải nói rằng là không có thể đâu. Nhưng mà những người mà giả bộ là yêu Tỉnh Thất Online đó là những người đó, coi anh chị coi lại đi, những cái kênh đó tào lao đó. Bây giờ các anh chị thấy mà những kênh đó ở nước ngoài không à? Anh chị có thấy những ở trong nước mình có bao nhiêu kênh nói điều đó, toàn mấy anh chị nước ngoài không à. Cho nên anh chị đã bị chơi một cú mà tưởng rằng là đồng minh của ta lao vô đi, rồi mới thấy đồng minh của ta giờ nó ngồi nó rung đùi để vui thôi, chứ còn hôm nay ăn bánh vẽ đúng không các anh chị? Hôm nay những ai mà tin là ăn bánh vẽ rồi, đúng không? Đó, thôi mình quay lại cái vấn đề là mình nói về vấn đề là tại sao họ muốn như vậy. Họ muốn cái vụ mà thuyết âm mưu cho ngày hôm qua đó, cho ngày 13 các anh chị. Vì nếu mà bây giờ cộng đồng mạng đòi làm cái điều đó ha, đòi làm cái điều đó là phải xử kia trước, chứ không được xử cái vụ này sau. Mọi người nào xử là chết với tôi. Còn hơn là nghe gì Nguyễn Nga nói, nghe thằng này hài não quá. Rồi dạ được, đúng rồi, cứ nghe hài não đi, rồi cứ nghe cái bọn kia nó nói ăn bánh vẽ rồi đó, không có nói gì đâu, có nói được gì đâu. Hôm nay có xét xử không chị gì Nguyễn Nga đây? Hôm nay có xét xử không? Vẽ ra đi. Nghe mấy nghe mấy cộng đồng mạng nói YouTuber quốc hà rầm luôn, không có bằng chứng nào hết đó các anh chị. Vẫn nói vậy mà vẽ ra ăn nguyên cái bánh vậy mà chắc là ngon thôi, không sao hết.
thì cũng tội biết sao giờ. Những anh chị nào ăn bánh vẽ mà thấy ngon biết sao giờ các anh chị ha. Rồi thì mình cũng không quan tâm tới chuyện đó, ai ăn bánh thì ráng chịu thôi, ăn bánh vẽ thì đâu uống nước được đâu ha. Rồi mình nói lại các anh chị nè, đó theo mình á, theo ý của mình đó là họ không muốn đưa ra những cái vụ khác liên quan tới vấn đề này. Vì họ biết ở cái vấn đề này á, nếu mà được điều tra mà 2-3 tháng nữa cơ đó, nếu mà công an có kết luận rồi cũng phải 2-3 tháng nữa đó, rồi thì cứ làm như làm tôi không biết, phải yêu cầu phải xử cái chỗ người này rồi muốn xử chuyện khác cái điều đó đó. Nhưng mà họ muốn gọi là gì, muốn thêm có chút không khí để thở trước khi chết thôi. Con cá mà nó ngáp ngáp thì nó cần chút không khí để nó thở rồi các anh chị, chứ đường nào cũng lên đĩa rồi thì đâu có thoát đâu. Cho nên họ muốn lôi kéo cộng đồng mạng vô cái sự việc này để muốn nói rằng là phải xử cái việc này mới được. Cái chữ này nó còn khủng khiếp hơn. Và đương nhiên những người mà đang ở bên, đang gọi là đứng về phe Tịnh gì Bồng Lai Viên thì họ chỉ còn đúng một cái vấn đề họ muốn đó thôi đó. Đó là cái lý cuối cùng của họ đã kéo ra thôi các anh chị. So với những gì mà những cái thông tin báo đài đưa đó thì rõ ràng cái đó là cái điểm cuối cùng, là con bài cuối cùng đó để mà họ chuẩn bị đánh ra thôi. Chứ còn nếu mà cái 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 vụ này mà coi như là để chờ hẹn ngày xử đi thì họ còn con bài nào nữa mà nó tung hết rồi, đâu còn nữa đâu. Thiệt hại cho tỉnh thất Bồng Lai chỉ có nhiêu đó thôi, còn ngồi ra bao nhiêu, từ sau vụ Diễm My trở về đây là biết bao nhiêu thứ. Thử đi mà lôi ra mà xử đi, mà lôi ra điều tra đi các anh chị, thử đi anh chị thấy bao nhiêu. Và đương nhiên đó, vì vậy cho nên là cách này là một cách gọi là cách mà gọi là gì, lôi kéo và một thuyết âm mưu để họ muốn rằng là cái gì, những cái gì mà liên quan tới cái sâu vụ mà đập phá thì phải dừng lại, để cho cái này nó đi vài tháng nữa nó lắng xuống, thế là họ đủ thời gian để mà gì chạy thôi, có ở đâu chạy. Ở đây là mấy người mà lên nói xàm á, lên đó rồi đủ thời gian để mà xóa video clip, đủ thời gian để mà chuyển đổi mục đích kênh xong đó. Chứ thật sự điều tra là cứ điều tra thôi, đúng không các anh chị, nghĩ đi cho nên là đây là một cái vấn đề rất là hay, một chiến thuật rất là hay mà những anh chị mà đang muốn gọi gì, đang muốn cái kéo dư luận đi cái hướng khác. Bây giờ thật sự những người mà khi mà đọc một cái tờ báo, những người mà có tri thức nha các anh chị, những người mà đủ hiểu biết bình thường thôi, họ cũng đã thấy bắt đầu là lo ngại rồi. Lúc trước họ yêu mến cả con và thầy gì đó, thì bây giờ họ chỉ nói tôi dừng lại ở năm cháu thôi chứ còn không biết người lớn, chuyện của người lớn. Và đương nhiên sau này tất cả các comment anh chị có để ý đi, họ nói chuyện của người lớn là chuyện của người lớn, còn trẻ em có tội gì đâu. Đó là cái câu gọi là gì, cái câu gọi là ngụy biện cho cái vấn đề trước kia họ phản đối thế thôi đó. Nhưng mà rõ ràng chứng tỏ cho thấy là họ đã đồng thuận với một cái quan điểm khác, không còn phải là 100% tuyệt đối nữa các anh chị. Mà rõ ràng họ chấp nhận là chuyện của người lớn giải quyết, chuyện của các em đừng đụng tới. Các em có đâu động có công chuyện nói tới Tỉnh Thất Bồng Lai hay là Thiền Am Vũ Trụ nữa, thì bây giờ hiện tại tất cả các báo đài, tất cả các thông tin các anh chị thấy không có liên quan tới năm cháu, chỉ có cái vụ mà gì phát hay không phát thôi đó. Thế thôi, chứ còn thật sự là từ lúc mà Diễm My mà về với gia đình cho tới bây giờ có cái vụ gì liên quan tới năm cháu không. Nhưng mà hỏi kênh đừng lần tới Tỉnh Thất Bồng Lai nữa để cho các cháu yên, vô duyên gớm không. Mà thôi bây giờ cái đó là phản biện, cái ngụy biện cho hành động của họ thôi. Mình không nói như vậy ha, thì mình không bàn, nhưng mà mình nói là quay lại cái vấn đề cuối cùng mình muốn trao đổi với các anh chị hôm nay, đó chính là vấn đề là anh Khương Dừa đã khẳng định rồi ha, đã nói với các anh chị cái mà cắt hay không cắt
và cái thông tin chia sẻ thông tin trên mạng là do đơn vị chủ quản HTV, đơn vị phát sóng, chứ Điền Quân không có phải nha các anh chị. Vậy nên là anh chị đã bị dẫn dắt vô một cái rồi, đã bị dẫn vô cái một chỗ mà không đúng chỗ rồi, đã dẫn dắt vô Điền Quân là không trúng chỗ rồi, không? Rồi tiếp tục hôm nay các anh chị cũng bị cho ăn bánh vẽ là ngày 13 sẽ có một vụ gì tòa án sẽ xét xử vụ 50 người, thông tin này tung với Hà Rầm luôn. Và đương nhiên hôm nay ăn một cái bánh vẽ rất là ngọt ngào. Bây giờ ai cười? Không ai cười hết á, không ai cười hết nữa các anh chị. Mà cái người nào mà đưa ra cái bánh vẽ cho anh chị ăn đó, người ta giờ họ đung đùa họ cười, họ nói rằng ồ sướng quá, mừng quá, vui quá. Không tin các anh chị lên coi coi có cái thông tin nào đâu đó. Ai đưa thông tin thì các anh chị cứ kiểm chứng, chứ mới vô đây chửi chị gì Nguyễn Nga. Còn không thích thì xin mời ha. Mình cũng không tôn gọi là gì, không welcome bạn vì rất là nhiều ha. Rồi mình mới vừa mời bạn Nguyễn Nga ra khỏi diễn đàn vì bạn này mình không welcome. Bạn đó chỉ biết vô nói chửi thôi anh chị, gặp đá thôi, chứ không nói được cái chính kiến của mình ha các anh chị. Nhưng mà nãy giờ mình đang nói là phân tích cái thông tin thôi, chứ mình cũng chưa đụng gì tới tới gì thần tượng của mọi người hết ha. Mình đang phân tích cái thông tin các anh chị đang thấy rồi đó. Và mình nói vì sao mà theo mình thì ở trong đây có một cái thuyết mà đẩy các anh chị tới ăn hai cái bánh vẽ rất là ngon. Đó là mong muốn những người mà đưa ra những thông tin này, họ chắc chắn là họ muốn dư luận đẩy vào một cái chủ đề là còn ác chủ bài cuối cùng mà họ muốn tung ra. Bởi vì nếu mà cái vụ này xong thì dường như không còn gì nữa để mà đánh hết các anh chị. Đây không còn gì chơi được nữa hết á. Cho nên cái này là gọi là chiêu cuối cùng thôi, gọi là ác chủ bài thôi, để mà đẩy cái đường dư luận qua, tạo ra cái áp lực để vấn đề là phải đưa trình tự, gọi là trình tự vụ việc. Mà đâu có phải đâu, trình tự vụ việc đâu, về vấn đề xử lý các vấn đề mà liên quan tới hình sự thì trình tự vụ việc có những vụ việc mà nó không quan trọng thì từ từ đưa ra xử, mới thì đưa xử làm chi. Còn những việc quan trọng phải xử để noi gương, để hạn chế tiếp tục những cái đối tượng khác, có thể là bài học để mà ngăn ngừa tội phạm các anh chị, thì những cái đó buộc phải xử trước. Trên đâu có hiểu, các anh chị đâu hiểu vấn đề đó. Mình cũng vô tình mình bực mình giục mình vô sao họ cứ chăm vô những cái đó như vậy. Ra giờ mình hiểu ra là đây là có một thuyết âm mưu, đây là vấn gọi là con ác chủ bài cuối cùng của họ tôi tung ra thôi, chứ không có gì hết. Chứ còn mà về mà cơ quan pháp lý họ sẽ biết, mình tin tưởng cơ quan pháp luật bảo vệ, họ sẽ đưa ra những cái vấn đề mà đang nóng hổi, mà nó là bài học, cần phải bài học để ngăn ngừa tội phạm các anh chị, thì sẽ đưa ra xét xử ngay, đưa ra điều tra và xét xử để phục vụ cho cái việc mà mục đích cao nhất là giáo dục, tuyên truyền và ngăn ngừa tội phạm đó. Mục đích xét xử là như vậy các anh chị ha. Và đương nhiên những vụ mà nó không mang tính chất nghiêm trọng thì có thể là sẽ thụt lùi, sẽ lùi lại dời ngày để mà họ đưa những cái vụ về cái quan trọng ra trước. Đó là chuyện của họ, chuyện của cơ quan hành pháp, mình không có quyền can thiệp vô đó. Bên tư pháp và bên hành pháp họ sẽ có quyền đó, liệu đó họ sẽ quyết định, còn chúng ta đâu có quyền can thiệp đâu vô chi. Nhưng mà bây giờ chúng ta đang tạo áp lực đó, thì cũng là một phần để khiến có thể là họ sẽ nhìn lại. Nhưng mà nói về tính chất vụ việc thì buộc phải cân anh chị. Rồi đó là mình nói về vấn đề là vì sao mà ngày hôm nay mình được ăn bánh vẽ.
các anh chị được ăn bánh vẽ ngon. Là lý do đó, là có một cái thuyết âm mưu như vậy. Còn theo mình thôi các anh chị, còn không biết là các anh chị có cho nó là vậy hay không thì mình không biết. Thì cái đó là mỗi người có một cái quan điểm. Và đương nhiên và cũng có một chút gì đó để nói rằng là vấn đề xã hội một xã hội là một trong những vấn đề mà chúng ta đang sống ở một quốc gia, thì chúng ta phải tuân thủ luật pháp quốc gia đó, và đương nhiên phải có trách nhiệm bảo vệ các vấn đề xã hội để đẩy cái xã hội của chúng ta đang sống đi lên đó, góp phần đi lên, chứ không thể nào mà cho nó đi trùng xuống các anh chị. Đó là trách nhiệm của mỗi người chúng ta. Anh chị cũng vậy và Pháp Huy cũng vậy. Chúng ta phải có trách nhiệm làm cho xã hội đi lên. Rồi, xin chào Cathay Sin. Và cho nên cái gì cần thiết mà có chứng cứ rõ ràng thì chúng ta nên nói, còn không thì đừng có đẩy những cái luồng dư luận đó nghe các anh chị ha. Rồi thì ngày hôm qua thì Pháp Huy có khuyên rồi, không phải hôm nay không có đâu, Pháp Huy biết chắc hôm nay không có đâu, nhưng mà vì mình vẫn thấy ngày hôm nay vẫn có người vô comment mấy chục ngàn các anh chị. Cứ một cái video mình thấy mà có gì xét xử vụ án cái là có quá trời người vô nói, mà vô có gì đâu, đâu có gì đâu, chỉ mới đầu thì có thể ăn bánh vẽ ngon lành, nhưng mà cũng cứ vô ăn, không biết tại sao nữa. Đó thì bác Huy nói như vậy để chúng ta phải cẩn trọng trong cái thông tin mình đưa và thông tin mình nghe, đừng tạo một cái luồng cộng đồng mạng mà khiến cái vấn đề nó đi chệch đi theo ý đồ của những nhóm người mà họ đã muốn như vậy ha. Chúng ta hãy đứng về cái phía là phía của sự công lý, công bằng ha các anh chị, của đạo đức xã hội và sự phát triển xã hội, chứ chúng ta không thể nào đứng theo, bị lôi kéo theo cái ý đồ của một nhóm nào đó mà họ chỉ muốn cái điều mà họ cần thỏa mãn cái điều của họ thôi, và họ kéo sự đồng lõa của chúng ta vào. Sự đồng ý của chúng ta chính là sự đồng lõa với họ để mà họ tạo ra một sức mạnh cộng đồng mạng. Ở sau vụ việc này các anh chị thấy rồi, ai vui các anh chị? Không phải những người đối lập của những hạng fan của Nguyễn Sinh vui đâu, không thấy đó các anh chị. Hay là phe của ông Thánh bà Mai gì đó cũng không thấy luôn. Đâu có ai mà nói tôi phe ông Thánh bà Mai nó rất là mừng khi hôm nay không có thông tin đâu, không có luôn các anh chị. Bên những người mà yêu mến Nguyễn Sinh, là fan hâm mộ, fan cứng của Nguyễn Sinh cũng không thấy nói, không hề nói luôn. Và trong này ba cái đối tượng mà hai cái đối tượng không thấy, còn đúng một đối tượng thôi thì anh chị biết rồi đó. Để cái nhóm cộng đồng mạng của đối tượng thứ ba này đang có cái gì đó nó rất là không ổn. Và đương nhiên thì cái gì tránh nó cũng tránh là đen thì đen không giấu được đâu, không giấu được lâu đâu đó. Còn cái chuyện nào nó xong thì Pháp Huy sẽ mới nói chuyện với các anh chị. Khi nào Pháp Huy có cơ sở, khi nào Pháp Huy có bằng chứng, hay là Pháp Huy có những cái lập luận nó chính xác thì Pháp Huy mới chia sẻ với các anh chị. Còn bây giờ thì Pháp Huy không có bất cứ một cái chính kiến, hay là một cái tối kiến, hay là cái giảng kiến gì hết. Pháp Huy chỉ chia sẻ thông tin cho các anh chị thôi. Theo những cái sự kiện nó xảy ra thì mình cứ chia sẻ thông tin cho các anh chị đó. Và hôm nay chúng tôi chia sẻ cho các anh chị về hai vấn đề các anh chị. Là các anh chị thấy sau khi ăn bánh vẽ, sau khi mà cộng đồng mạng ăn bánh vẽ của những cái người đưa thông tin ra, là có tòa án xử, chứ không phải tòa lên đến tòa án luôn các anh chị. Họ kích thích, họ biết được cái sự đối khác thông tin của những anh chị đang hướng về tỉnh thất bồng lai, và họ kích thích đúng ngay cái điểm huyệt đó, họ cho ăn cái bánh thật là ngon ha. Và đương nhiên cũng vậy các anh chị ha, họ đang muốn làm một cái điều mà thật sự là chỉ là kéo thời gian ra dài thôi, không có gì hết
Nếu các anh chị để ý chút xíu thì những cái comment nói là tại sao không xử vụ này trước xử vụ này kia sau, sao họ biết được, cơ quan có chưa công báo gì hết mà biết vụ nào xử trước, vụ nào xử sau, và đòi phải xử vụ nào trước rồi xử vụ nào sau. Cái thằng kia đã xảy ra rồi tại sao không xử? Thực sự họ không có đứng trên quan điểm của họ theo lập luận kiểu đó để mà lên phản biện được các anh chị ha. Rồi thì Phát Huy chỉ chia sẻ đến các anh chị, còn những anh chị nào chịu suy nghĩ chút xíu thì sẽ thấy liền, còn không thì cứ thích ăn bánh vẽ như các bạn Nguyễn Nghe vừa nãy đó ha. Ăn bánh vẽ thì cứ ăn chứ biết làm sao giờ ha các anh chị. Rồi còn xin cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Phát Huy, mặc dù là nếu ở Việt Nam thì bây giờ là đã sáng rồi các anh chị, ngày 14 rồi. Phát Huy đợi cho đến hết 24 giờ luôn Phát Huy lên chia sẻ đến các anh chị đó. Thế là đã qua ngày 11 giờ, đã 1 giờ sáng, 1 giờ rưỡi sáng rồi. Đó, thì Phát Huy muốn lên để chia sẻ đến các anh chị là trọn ngày 13 không có thông tin nào nha các anh chị. Đó, chứ để mất công rồi hôm bữa Phát Huy đang chia sẻ có người nói giờ chưa hết mà, đúng không? Chưa hết rồi thì chập nói mất công vậy, cho nên là Phát Huy đợi cho tới qua ngày luôn đó. Đương nhiên không có thông tin nào hết. Để khẳng định là cái việc chúng ta đang ở đây là sẽ thấy một cái màn rất là vui được vẽ ra mà có rất nhiều người tin các anh chị. Rồi thì Phát Huy chia sẻ đến đó ha. Em thấy có 110 mấy người, nhưng anh chị nào có like thì có thích thì em nói thì cho em cái like, còn thích thì thôi, còn chị nào chưa đăng ký kênh em mà sau này mà các anh chị có muốn nghe thêm thì các anh chị có thể đăng ký. Vì nhưng mà đăng ký phải nhấn chuông cơ, chứ còn đăng ký mà không nhấn chuông thì chắc chắn em like các anh chị cũng không biết luôn ha. Mà những cái nhấn chuông có cái chuông ở nhỏ bên cạnh cái chữ subscribe các anh chị, thì cái chuông đó mục đích không phải Phát Huy gắn vô, nhưng mà cái đó của chương trình của dịch vụ YouTube. Họ muốn kết nối giữa người gọi là người sản xuất video là em nè đó, đăng trên video và kết nối với người khán giả mà họ đã từng xem. Và đương nhiên nếu có một cái video nào lên thì đương nhiên cái YouTube tự động gửi mail cho các anh chị, gửi một cái thông tin chết ton gì đó các anh chị, nếu các anh chị dùng app. Còn nếu các anh chị có xài email hay là trên desktop thì các anh chị sẽ thấy một cái email gửi về cho các anh chị, nói rằng kênh nó đang công chiếu, đang livestream đó, để mà mình kết nối được với nhau. Còn nếu các anh chị nhấn subscribe mà các anh chị không nhấn chuông thì kể như là em cũng không có còn cách nào để đưa thông tin đến các anh chị hết. Hôm sau em có một thông tin quan trọng chia sẻ đến các anh chị thì anh chị cũng không có nhận được, bởi vì anh chị đâu có nhấn chuông đâu. YouTube nó phải làm cái công việc là thông báo cho anh chị. Cái chuông đó chính là cái sự thông báo, cái notification đó các anh chị, cái đó là thông báo dành cho các anh chị trên kênh của em. Còn chị nhấn chuông thì em thấy nó sẽ rất là tiếc ha, vì lần sau các anh chị cũng không thể nào mà biết được em có thông tin gì mới chia sẻ cho các anh chị không có đâu, tại vì không nhấn cái chuông đó. Vậy cho nên nếu các anh chị nhấn subscribe thì các anh chị cũng cố gắng nhấn thêm cái nữa, đó là nhấn vô cái chuông để cho em có thể có cơ hội để mà gửi cho các anh chị các cái thông tin mới trên kênh của em. Rồi, cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi livestream hôm nay. Rồi thì không biết là chúc ngủ ngon hay ngủ gì đây, thôi còn bao nhiêu phút thì chúc ngủ ngon ha. Những anh chị đang ở Việt Nam, còn những anh chị ở vòng trái đất hay là những ở múi giờ khác thì nghĩ đây là chắc là ngày rồi, cho nên cũng có thể xin chúc các anh chị một ngày tốt lành. Have a nice day. Ok, rồi xin chào và hẹn gặp lại.